Mình xin chào tất cả các bạn nhé. Chúc các bạn có một ngày nghỉ cuối tuần vui vẻ và tràn ngập yêu thương bên mái ấm gia đình. Và hôm nay mình sẽ lên trải lòng, giao lưu, kể quý vị câu chuyện về người anh em Hoàng Tẩy cầm đầu đội Hải Phòng đấy, va chạm trong trại Thanh Phong, đấy, va chạm với đội Thanh Hóa các bạn. Và trước khi vào giao lưu kể chuyện như thường lệ thì em xin chúc tất cả các quý vị khán giả có một ngày nghỉ cuối tuần vui vẻ. Và mình xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi và đăng ký hộ kênh em trong suốt thời gian vừa qua. Một lần nữa em xin trân trọng cảm ơn và kính chào tất cả các quý vị khán giả xem live của Tuấn Cháy. Hôm nay ngày 16 tháng 4 năm 2023, em sẽ chia sẻ quý vị khán giả câu chuyện về Hoàng Tẩy. Thì cái năm 2015 em bước chân lên trên trại Thanh Phong, thì cái tăng án đấy em phải chấp hành là 33 tháng các bạn, cho bản án là cố ý gây thương tích. Với thời gian đấy em cải tạo đấy thì em tiếp xúc và gặp rất là nhiều anh Tài. Mặc dù cái bản án của em nó ngắn thôi, nhưng cái quãng thời gian ở đấy để cho em quen được và nhìn nhận được, biết được nhiều những anh Tài người ta số má thực sự. Tuy tuổi người ta còn trẻ, đa số là những người anh em người ta đến từ Hải Phòng và Quảng Ninh, là những người ta có tố chất thực sự, có bản lĩnh thực sự. Ở ngoài người ta cũng từng là một băng đảng khét tiếng. Ví dụ như Hoàng Tẩy là ở ngoài nó có một đội, nó dưới trướng một người anh của nó nhưng mà nó trên rất là nhiều người. Cái băng đảng nó ở ngoài thực sự các bạn là chuyên môn đi đòi nợ thuê, rồi nói chung là chùm sát thủ, những băng nhóm sát thủ. Có cái món đặt hàng nào, ví dụ giải quyết ân oán gì, là đa số là cái đội của nó sẽ ra đứng lên dàn xếp và giải quyết hết tất cả sự việc. Mà chính vì như vậy nó phải, cái bản án nó phải trả giá cho cái bản án nó rất là dài ở trong trại giam Thanh Phong. Và sau khi nó chấp hành một thời gian ở đấy và nó cũng va chạm rất là nhiều các bạn. Những cái sự va chạm của nó ở đấy, có những anh em không hiểu, không biết gì về thằng Hoàng Tẩy này, về kinh tế thực lực của nó ở ngoài xã hội và đến bản thân gia đình nó các bạn. Chỉ nghĩ là nó xích mích rồi nó lầy lụa bầy bựa trong đấy, mà cán bộ người ta phải chuyển nó về trại ngoài đấy. Đấy là những người không biết không hiểu thì mới đánh giá một cái nhận xét như vậy. Nếu như các bạn nhé, nếu như mà trong danh sách tối, danh sách đen mà để cán bộ người ta phải trung chuyển, người ta đẩy vào trại khác ấy, thì là đa số ở ngoài Bắc mình là cán bộ người ta bao giờ người ta cũng đẩy vào trong miền Nam các bạn, Sài Gòn đấy, vào mấy cái trại trong miền Nam đấy. Còn nếu như mình mất tiền, có nhu cầu, có nguyện vọng thì là sẽ chuyển về những trại theo như ý mình muốn. Và thời gian đấy thằng Hoàng Tẩy sau cái trận nó va chạm đấy, cái đội Hải Phòng va chạm với đội Thanh Hóa đấy, do cái thằng Phan Anh người Thanh Hóa này và thằng Dương Nga Sơn các bạn, nó cũng bằng tuổi mình, nó ở Nga Sơn Thanh Hóa, cầm đầu đội Thanh Hóa và va chạm với đội của Hoàng Tẩy, cũng xích mích chỉ về mấy cái chân cải tạo đấy, do nó trực buồng và có nhiều những cái vấn đề ABC khác mà nó gây đến cái cục bộ địa phương. Thì khi ở ngoài xã hội thì như nào không biết, nhưng trong trại giam nếu như va chạm cục bộ các bạn, chỉ cần va chạm đến một người ở tỉnh thành nào đó thì là dứt khoát là cục bộ địa phương người ta đoàn kết, người ta sẽ bảo vệ nhau và sẽ gây ra những cái trận chiến. Mà vì như vậy cái thằng Hoàng Tẩy đấy, sau một cái vụ đấy, một thời gian sau là nó bị chuyển về trại Xuân Nguyên Hải Phòng. Thì như em tiếp xúc gần với nó ở đấy, thì như em chia sẻ mọi người từ mấy tập trước ấy, là em tiếp xúc với nó, cùng buồng với nó thua em 2 tuổi các bạn. Đấy, nó sinh năm 1989. Nhưng gia đình nó có điều kiện. Anh chị em nó, mẹ nó ở bên Hồng Kông, ở ngoài xã hội thì anh lớn của nó cũng là người quan tâm, cũng sinh tử với nó cũng sinh tử với anh em. Mà ngược lại là khi nó trượt chân vào trong trại giam là anh em ở ngoài cũng quan tâm và để ý nó, và cũng lo lót cùng là trung chuyển đấy, để chuyển nó về cái trại Xuân Nguyên Hải Phòng. Thứ nhất để cho
nó gần gũi với nhà cửa, và để gần gũi hơn để anh em hay gia đình các bạn người ta đến người ta thăm nom cho nó tiện, và nó nhiều cái nó sẽ lợi lại, mang lợi nhuận lại cho thằng Hoàng này. Mà vì như vậy là anh em nhà nó cũng mất một khoản tiền là cũng lớn đấy, để chuyển nó từ trong trại Thanh Phong mà về đến trại Xuân Nghiên Hải Phòng sau cái vụ va chạm. Thì cái vụ va chạm của nó thì thực sự là các bạn là đầu tiên thì em cũng cải tạo, em cũng cùng buồng với nó các bạn, cũng uống nước cùng với nó, nhưng mình không nghe thấy bàn ra tán vào về cái vụ việc, không biết chuyện gì xảy ra cả. Chỉ vào buổi chiều hôm đấy, thì cái thời gian đấy cái đội em là đội 30 các bạn, tức là cùng với đám đội Tiến Đen và mấy anh em Hải Phòng, đám anh Cường Cháy chứ, và đám anh Quân 30 năm cũng người Ngô Quyền Hải Phòng, là đang cải tạo những cái đội xưởng trong đấy. Độc là đội quản chế, độc tiền án tiền sự nhiều và án dài thôi. Thì buổi chiều hôm đấy thì như những buổi chiều bình thường ra, nếu không chuyện gì xảy ra, thì thằng Hoàng tẩy vào cái tầm giờ 3-4 giờ chiều ấy, là nó sẽ tập tạ các bạn nhé, và bóng bàn đấy, đánh bóng bàn và quét dọn linh tinh đấy. Chủ yếu là nó vận động để cho cơ thể nó khỏe mạnh, bởi vì nó xác định cái tư tưởng của nó, cái bản án nó rồi. Thứ nhất là nó chưa vợ chưa con, và cái cuộc sống của nó cũng ổn định, và cũng anh em ở bên ngoài và gia đình cũng có hướng lo lót cho nó chuẩn bị về trại nhà Xuân Nguyên Hải Phòng để nó cải tạo. Và vì vậy cái tư tưởng nó lúc nào cũng thoải mái, nó sống rất là đoàn hoàng, rất là đầu cuối anh em. Mặc dù nó là người có tiếng nói ở trong trại, từ mối quan hệ và kinh tế và tiếng nói nó đều có hết các bạn, nhưng không bao giờ nó biết chèn ép hay là đe dọa một ai cả, bởi vì nó có nhiều mối quan hệ rộng, kể cả đến cán bộ. Có nhiều nhưng cán bộ các bạn phải kính nể nó, bởi vì cái độ quan hệ của anh em của nó thầy thợ và bôi trơn rất là đều, mà nó sống rất là chuẩn và vuông. Vì như vậy công giáo rất là kính nể nó. Chính vì như vậy nhiều cái công cuộc cải tạo nó ở trong buồng, trong trại các bạn. Với thằng Hoàng Tẩy này thì công việc của nó rất là đơn giản, nó là trực buồng cho khu dãy buồng đội quản chế, nhưng nó khác hẳn với những trực buồng khác. Như những trực buồng khác là phải lặn lội làm việc nọ việc kia, quét dọn rồi đổ rác, và nói chung là cũng phải áp lực đau đầu để quán xuyến buồng đội, và có những tình hình gì đấy báo cáo ra ngoài cho cán bộ trực trại. Nhưng với thằng Hoàng Tẩy nó khác, nó chỉ mang cái mác để trực buồng thôi, cái mác để cho nó cải tạo thôi, chứ thực ra nó không phải làm công việc gì cả. Ngoài ra đã có người khác làm thay thế cho nó hết rồi. Nó thích thì buổi chiều chẳng hạn, nó thích thì nó cầm cái chổi nó quét cái sân cho nó khỏe khoắn con người, không thì nó tập thể dục các bạn, tập tạ, rồi lắm hôm nó xách những xô nước các bạn, đi vòng quanh sân để luyện cơ bác, và đánh bóng bàn. Còn ngoài ra nó không phải làm bất kể một công việc gì cả. Và nó những cái thú vui, như nó nuôi cóc hay là nó nuôi những con chim các bạn ở trong buồng và trong khu. Mà vì như vậy có nhiều những cái ảnh hưởng, có nhiều những cái anh em người dân Thanh Hóa, những anh em ở Thanh Hóa các bạn, người ta không thích, người ta không ưa nó. Mà vì như vậy có nhiều điều ra tiếng vào, và có nhiều những anh em như thằng Dương Nga Sơn đấy, người ở Thanh Hóa, người dân ở Thanh Hóa, người ở Thanh Hóa đấy các bạn, và dùng cái thủ đoạn đấy là thả con chim nó ra, và có những con cóc thì lại bẻ chân của nó. Những lúc nó đi ra ngoài đến những buồng khác nó chơi các bạn, thì lợi dụng lúc nó không có ở buồng thì thằng Dương Nga Sơn thì cải tạo ở trong bên trại, xưởng trong mà, trong trại, thì là lúc về khu để tắm giặt hay là làm những công việc khác, nhìn thấy vậy các bạn, triệt hạ những cái món đồ chơi, những thú chơi tao nhã của nó ở trong nhà tù, và nó được người khác bảo lại với nó. Mà vì như vậy có nhiều những cái nó ức chế, nó khó chịu. Nhưng với thằng Hoàng Tẩy này thì nó khó chịu thật, nhưng nó cho qua,
Bởi vì nó là một con người sống quảng đại, nó không chấp vặt. Nhưng có nhiều những cái sinh hoạt cá nhân ở trong buồng, nó là một người cầm buồng, thì bao giờ nó phải có tiếng nói. Nó phải quán triệt nề nếp ngăn nắp, thì buồng đội nó mới được yên, nó không bị loạn và nó không bị đảo trộn lại. Có nhiều những trường hợp, có nhiều như anh em như thằng Dương Nga Sơn Thanh Hóa này thì muốn làm ông tướng tượng, hay thằng Phan Văn Anh muốn làm ông tướng tượng trong buồng này để thể hiện, muốn nhiều xé vé, muốn phá giá nó, thế nọ đấy kia đấy các bạn. Nhưng nhầm rồi, chưa hiểu gì về thằng Hoàng Tẩy này. Hoàng Tẩy nó rất là lạnh lùng, nó rất ít nói các bạn. Tuy ở trong cái buồng em ở thời điểm đấy là quân số Hải Phòng các bạn, nó chỉ có 4-5 số thôi, nhưng đa số là những anh em Thanh Hóa trong rất là đông. Nhưng để một cái độ bản lĩnh và độ lì các bạn dám trụm lại để va với anh em Thanh Hóa thì mình chưa thấy có đối thủ nào mà bản lĩnh và lạnh lùng như đoàn kết như anh em của thằng Hoàng Tẩy. Nhưng mắt em chứng kiến cái buổi chiều hôm đấy thì như buổi chiều như thường lệ là nó tập thể dục thể thao hoặc là nó tập tạ các bạn. Nhưng cái buổi chiều này nó lại lên, nó bạc thật bạc giả với những người anh em ở trên xưởng của nó. Và một tí không hiểu tại sao huy động những kháng ngựa và những quả dùi khâu bóng ở trên xưởng bóng. Thì ở trên xưởng khâu bóng thì lúc nào anh em khâu bóng cũng phải có 1 đến 2 cái dùi để người ta gẩy chỉ. Lúc khâu bóng người ta cần thiết người ta phải gẩy chỉ các bạn. Mà chiều hôm đấy tự điên các bạn, có một số thành phần, một số anh em bị mất những cái dùi, và thậm chí kho bên anh Cún Phả các bạn, người ta rỡ những con ngựa cũ ra để tuần vào những xô sơn, để cho thằng Hoàng nó giả vờ xách xô nước mang về buồng. Thì tối hôm đấy như thường lệ bình thường là khi điểm buồng xong đấy là các quỹ nước của những ông tướng tượng và những quỹ của em này, em uống nước với thằng Hoàng này, là buổi thường thường như sinh hoạt bình thường là trước khi điểm buồng xong rồi các bạn là sẽ pha nước uống chè, hoặc là nếu nó chưa ăn cơm thì là nó sẽ ăn cơm rồi kịp để nước non cho anh em khác các bạn. Nhưng buổi tối đấy nó khác hẳn. Trước khi điểm buồng vào một cái là thằng Hoàng Tẩy nó báo số xong. Báo số xong khi tất cả buồng vào trong một cái là tất cả anh em Hải Phòng ở những dưới người ta nằm ở sàn dưới, người ta quy tụ lên luôn chỗ nó rồi và đã có phương án rồi các bạn. Và một tí anh em Hải Phòng quy tụ nó ngồi lại chỗ thằng Hoàng. Không hiểu tại sao tiếng ra tiếng vào, thế là bắt đầu trận chiến giữa đội Hải Phòng và đội Thanh Hóa diễn ra vào buổi tối hôm đấy. Thực sự các bạn là những con vợ gọi là thân cô thế cô, và những con vợ là thuộc dạng người ta gọi là bà con nhân dân, lúc bây giờ nghe thế vậy, nhìn thấy cái tình cảnh và trận chiến người ta sắp diễn ra như vậy, dao rồi gậy gộc kháng ngựa đấy vung lên cầm sẵn trên tay của đội nhà thằng Hoàng Tẩy này các bạn. Tất cả những bà con nhân dân, những gọi thành phần Aloso là dạt hết xuống dưới sàn dưới, không con vợ nào dám đứng ở trên sàn trên cả. Và cuộc chiến hôm đấy nói chung diễn ra một trận phải nói không khác gì như Tam Quốc diễn nghĩa. Hoàng Tẩy nó phang thằng Dư Nga Sơn một phát các bạn, một quả kháng ngựa phang trượt qua đầu, một cái đinh xẻ rách mang tai luôn, và có những nhát dùi đấy, những nhát kháng ngựa phang vào đám Phân Anh và những đội của anh em Thanh Hóa. Nói chung là hai bên xảy ra cũng gây hậu quả cũng nghiêm trọng, và trận chiến ấy ầm ầm. Lúc bây giờ là mới điểm xong thì là thường là những ông trực trại hết giờ làm việc rồi, là cán bộ người ta về hết rồi, chỉ còn lại những ca trực của mấy ông trực trại với ông cán bộ ấy. Thì là đến giờ điểm xong là thường là các ông sẽ ra ngoài tắm rửa các bạn và chuẩn bị cơm nước để tiếp tục có ca trực ngày hôm đấy. Nhưng sau khi nghe ầm và có nghe tiếng cấp cứu, bởi vì là thằng Hoàng Tẩy nó là trực buồng, nếu như có cái việc gì xảy ra, nếu chỉ là người hô cấp cứu hay có chuyện gì hô thì Hoàng Tẩy nó hô thì mới hô. Còn những anh em khác mà muốn hô có cấp cứu hay xảy ra cái chuyện gì trong buồng phải được sự cho phép của thằng Hoàng thì mới được lên tiếng. Còn ngoài ra chưa đến tuổi không được lên tiếng, bởi vì nó ảnh hưởng đến nhiều cái các bạn. Mà nhất là cái trận chiến mà giữa thằng Hoàng, nó là buồng trưởng, nó là trưởng buồng, và va với đám anh em Thanh Hóa, thì quả đáng là đội của anh em Thanh Hóa hôm đấy thực sự là cũng chuẩn bị
nhưng người ta chỉ chuẩn bị những cái dùi thôi. Không ai nghĩ được là đám Hoàng Tẩy nó mang được những kháng ngựa, nó găm cắm được những kháng ngựa vào từ lúc đầu giờ tối các bạn, mang vào. Và sau khi nước non xong, trận chiến va nhau, nói chung là bét tề là nhè, không khác gì như một trận tam quốc diễn nghĩa. Lúc giờ em đứng ở dưới góc sàn các bạn, mình nhìn lên đúng cảnh tượng thì thực sự ra mà nói là mình cũng ngồi uống nước cùng đấy. Thì buổi tối hôm đấy, trước khi trận chiến nó sắp sửa xảy ra, Hoàng Tẩy nó đuổi mình xuống, nó gạt mình xuống, nó bảo thôi bạn xuống, cái này không phải việc của bạn, bạn còn cải tạo bạn về. Với tôi thì nó khác, với tôi bọn tôi án bọn tôi giải, có ở thêm một tí nữa cũng chả sao cả. Nó xác định như vậy. Thì mình, bản thân mình là người uống nước cùng với nó, mình cũng không nỡ lòng nào xuống. Những sự việc của những người anh em mình như vậy, nhưng nó đẩy xuống các bạn. Nó đẩy mình và một thằng em nó cũng người Hà Nội xuống. Mình là và thằng Toàn Đen là hai anh em ngồi uống nước cùng chỗ đấy. Và nó đuổi hai anh em mình xuống. Và trên đấy chỉ có 5 anh em Hải Phòng. Nó diễn, hôm đấy là gần chục người anh em Thanh Hóa. Và cuối cùng trận đấu diễn ra nói chung là không phân thua thắng bại. Đấy. Và đến cuối cùng đấy, đội Thanh Hóa phải chịu thua các bạn. Đầu tiên là không phân thua thắng bại này. Và về sau đến lúc chiêu trò kháng ngựa nó phang ra các bạn, quyết định lôi ra phang đấy. Và đội Thanh Hóa phải chấp nhận tỷ số. Có người các bạn biết là nhảy từ sàn cụt phi xuống, chạy như chó kẹp xe các bạn. Thằng Phan Anh ấy, phi từ trên sàn cụt nhảy xuống dưới sàn 1 đấy, phi vào nhà vệ sinh kêu như chó kẹp xe và kêu cấp cứu, hô ầm lên mãi vì sau cán bộ người ta vào. Và sự việc hôm đấy xảy ra là lúc giờ tầm 7:30 tối các bạn. Thì như mùa hè là gần 7 giờ người ta mới điểm. Thì sự việc nó xảy ra xô xát, một trận tam quốc diễn nghĩa đấy. Và đến lúc cán bộ vào thì thương tích cũng một số con vợ là nhìn rất là nhiều, xảy máu me be bét đẫm đìa các bạn. Và cán bộ đêm đấy người ta phải trung chuyển, mỗi người đi một buồng. Có những anh em nào thuộc của Hải Phòng thì là cùng cái buồng của thằng Hoàng Tẩy thì người ta giữ lại để đấy. Còn những người anh em nào Thanh Hóa ở trong cái buồng đấy mà trận chiến đấy xảy ra ấy, là người ta sẽ đẩy, gửi đi mỗi buồng 1-2 người chỉ đánh. Và đến hôm sau cán bộ người ta giải quyết và cuối cùng là vẫn giải hòa xong. Và về sau thằng Dương Nga Sơn là chuyển đi khu khác và thằng Vân Anh là phải chuyển đi ca khác các bạn. Bởi vì thằng Dương Nga Sơn nó chỉ còn có 10 mấy 20 ngày nữa là nó về. Bản án của nó là 10 mấy năm dành cho bản án giết người. Và thằng Vân Anh cũng vậy. Thì là hai thằng này, nói về thằng Vân Anh và thằng Dương Nga Sơn này, thì đầu tiên bản án của nó chỉ có 5,5-2 năm thôi, là cái tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, và một thằng là tội trộm cắp. Và sau khi vào trong giam cứu thì thuộc dạng tù đầu, vào trong đấy thì thích thể hiện lấy số và nịnh nọt những anh trưởng buồng đấy, những anh em gấu mèo người ta làm buồng đấy mà vì như vậy phải cộng thêm một cái bản án là kèm cho chục năm, hơn chục năm nữa. Và tổng bản án của hai thằng đấy là mỗi thằng phải hơn chục năm nữa các bạn. Và cuối cùng các bạn, gần đến ngày về rồi, thằng Dương Nga Sơn phải nhận một cái hạn ngày về. Đấy là máu me toe toét ra, son xiếc chảy, búa nó phua. Và Hoàng Tẩy nó cấy cho một cái sẹo vạch từ đây luôn các bạn, một vệt rài từ đây luôn. Và xuống dưới trạm xá người ta cấp cứu và người ta khâu vá lại cho. Cái thời điểm đấy là ông Tuấn Y vụ, gọi là ông Tuấn trưởng bộ, là một trong những ông thầy gọi là khét tiếng nhất ở dưới phòng khám ốm, là cán bộ y vụ đấy các bạn. Có tiếng đánh người khi những anh em phạm nhân nào xuống đấy khám ốm, hoặc là có chuyện gì xảy ra ở ngoài đồng ngoài đội mà dẫn đến thương tích các bạn nhé, mà son xiếc té le ra mà cần đến ông can thiệp vào, ví dụ khâu vá băng bó các bạn, thì là ông sẽ xử. Có những trường hợp ông đánh nhấc hình, đánh cháy bóng hình thì thôi các bạn. Đặc biệt ông có tính rất là máu chiến, không khác gì như một con gà chọi. Không biết là những anh em phạm nhân có xô xát xích mích gì khi mà ông phải vào can thiệp, ví dụ băng bó hay là khâu vá gì các bạn.
là trước tiên là ông hỏi thằng nào sai thằng nào trái, xong bắt đầu là ông sẽ phập. Băng bó xong ông sẽ phập. Có rất nhiều những con vợ đã bị ông phang, bị ông bánh, bởi vì ông từng trải qua là cán bộ ở trường giáo dưỡng ra, và vì sao ấy có cơ cấu và bon chen được về cái trại giam Thanh Phong này để làm cán bộ y tế trong đấy. Có nhiều những anh em ở những đội kinh tế, ở những cái đội đồi đấy các bạn, hay là những đội khâu bóng đấy, quản chế mà xuống xin nghỉ ốm. Có những trận thực sự các bạn xin chảy máu mắt ra mới được nghỉ. Có những người trái kèo, lệch kèo các bạn, lệch đường ray với ông đấy, ông phang luôn. Bởi vì là cái thời kỳ đấy như em chia sẻ mọi người, cái cơ chế trại Thanh Phong đấy là cơ chế bôi trơn. Cái gì cơ? Tất cả là đều phải có cái gì cơ hết. Có những người xin khám ốm chỉ cần 100.000 thôi nghỉ cả tuần, hoặc là đóng sản đóng khoán, một tháng 1 triệu hoặc 1,5 triệu là ok rồi. Ra ngoài đồng ngoài đội rung đùi rung chân, có thể là ok, chờ đến ngày giảm án hoặc là chờ đến ngày xét tha rồi về với xã hội. Và trở lại tiếp tục câu chuyện của thằng Hoàng Tẩy là sau cái trận chiến đấy, và cán bộ người ta dàn xếp và người ta cũng không nỡ lòng nào mà đẩy nó đi, bởi vì nó là một con mồi mà bao nhiêu cán bộ người ta thường phải cần đến nó. Ví dụ cả trại bây giờ có khoảng tầm 4 người như nó thôi là nhiều những ông giáo có thể là khỏe, có thể là kinh tế đi lên các bạn. Bởi vì là anh em nhà nó thầy thợ và anh em nhà nó quan hệ mạnh luôn. Vì như vậy được nhiều những ông giáo người ta kính nể, người ta tôn trọng nó, người ta muốn giữ lại. Còn những anh em ở quê hương Thanh Hóa, mặc dù đấy là trại nhà của anh em Thanh Hóa đấy, nhưng mà cán bộ các bạn, người ta vẫn có thể là đẩy đi chỗ khác. Chỉ trừ những trường hợp bầy bựa quá hoặc là xã hội xịn ấy, những ông tướng thượng xịn mà có anh em từ ngoài xã hội thì cán bộ người ta kiêng nể một phần. Còn ngoài ra ba dòng lớp bướp mà vào trong đấy gọi là chó nhảy làm người, cán bộ người ta không để ý đâu, sẵn sàng người ta dẫm chân lên mặt ngay. Bởi vì em chứng kiến rất nhiều rồi. Nếu đánh người dã man nhất ở đấy là có ông Tuấn trưởng bộ. Có những trường hợp thực sự các bạn là ông dẫm chân lên mặt, ông sút tung người lên. Em chứng kiến rất là nhiều. Ở khi vậy, cái vụ việc xảy ra của Hoàng Tẩy khi xuống dưới trạm y tế băng bó, thằng Hoàng Tẩy cũng bị băng ở cánh tay của nó các bạn. Nhưng khi xuống, ông Tuấn trưởng bộ ông ấy có cái thái độ nó khác, và cái sự ưu tiên dành cho nó. Và đến hôm sau các bạn biết là như những anh em khác ấy, mà khi va chạm mà cục bộ như vậy đi, một là chuyển đội, hai là chuyển ca, sẵn sàng là phải vào giam riêng kỷ luật luôn. Nhưng Hoàng Tẩy thì lại khác, nó vẫn về buồng về đội bình thường như những anh em phạm nhân không có tội gì, mà vẫn tiếp tục đấy, cầm cái buồng đấy và tiếp tục báo số làm trưởng buồng ở cái buồng 2.1 đấy. Nếu như những anh em phạm nhân khác đấy, chỉ cần xô sát đấy, va chạm mà xảy ra khâu vá tóe son ra các bạn, là sẽ bị khật, sẽ bị mất cái chân cải tạo đấy. Nhưng với thằng Hoàng Tẩy, em nói vậy là các bạn hiểu được về cái mối quan hệ và cái chất chát của nó từ trong xã, trong nhà tù và đến ra ngoài xã hội từ trước đến giờ đấy. Có số má, có địa vị, có tên tuổi đàng hoàng. Cái đội của nó ở ngoài, mọi người đã nghe rất nhiều ở trên những cái kênh gọi là OV Đại Bàng. Mọi người hiểu được về con người của nó như thế nào. Kể cả vào trong trại giam nó vẫn thể hiện được tố chất, bản lĩnh của một con người, xứng danh với đúng tên là thành phố Hoa Phượng Đỏ. Và câu chuyện ngày nay em gửi đến quý vị khán giả về câu chuyện về Hoàng Tẩy, người Hải Phòng, để mọi người hiểu được về con người của thằng Hoàng Tẩy này. Từ những tập trước em chia sẻ mọi người về cái chân cải tạo, về cái mối quan hệ của nó và nhiều những xích mích của nó gây ra ở trong trại giam đấy. Nhưng cái chân cải tạo của nó vẫn giữ nguyên và không bị thay đổi, không bị thế nọ đấy kia. Nó khác người, khác với những anh em ở cái chỗ đấy. Về cái cuộc sống của nó thì
ít có người được như nó các bạn. Ăn sung mặc sướng, lúc nào cũng có kẻ hầu người hạ phục vụ. Nhưng với những anh em ở với nó, với nghĩa là anh em thôi, chứ không phải như ở lái xe. Nó ăn cái gì thì anh em ăn cái đấy. Sinh hoạt thì đoàn hoàng các bạn nhé. Dĩ hòa vi quý, không bao giờ có phân biệt đối xử như ở giữa lái xe với ông tướng cả. Sống rất đoàn hoàng, được rất nhiều những anh em người ta yêu quý, người ta tôn trọng. Mặc dù bọn em ra trại mà cũng xa cách nó cũng tầm 6-7 năm rồi các bạn, nhưng với con người của nó em từng tiếp xúc, đến bây giờ em vẫn còn nhớ và rất kính nể về con người Hoàng Tẩy này. Và một lần nữa em xin trân trọng cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video của em trong buổi tối ngày hôm nay. Một lần nữa em xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị khán giả vào những video lần sau. Xin thân ái chào tạm biệt tất cả mọi người.